Ok mọi người thì bữa nay á, mình sẽ nói đến một cái phần được gọi là các cách trả lời cái câu hỏi yes no question ha. Thì các câu hỏi yes no question thông thường sẽ bắt đầu bằng một cái trợ động từ hay là auxiliary verb, ví dụ là do you hay là have you hay là did you hay là kiểu have you ever, will you, whatever. Nói chung là câu hỏi yes no question, hoặc đôi khi nó không hẳn là yes no question mà cắt những cái trợ động từ đó ha. Mọi người có thể nghe cái phần yes no question bằng những cái từ khác, ví dụ như là so for example, what what do you say if somebody talks behind your back? Thì ví dụ mình nói là kiểu no, tôi không bao giờ có một ai mà talk behind my back hết, cho nên tôi không biết về vấn đề này. So for example, thì cái trường hợp đó khá là ít ha mọi người, nhưng mà chủ yếu là các yes no question mình sẽ có approach như thế nào. Thì mình để cho mọi người 100% nè, 70, 90, 50, 20, 40 và 0%. Thì 100% nghĩa là hoàn toàn có, và 0% dưới đây có nghĩa là hoàn toàn không. Thì những cái mà 20, 40 hay là 70, 90 đây á, thì 70, 90 ở đây nó chính là kiểu như hầu như là có nghĩa là không phải 100%, không phải luôn luôn luôn, không phải là vĩnh viễn ha. Trong khi đó 20 40 thì nó là hầu như là không. Còn 50 50, 50% đây có nghĩa là kiểu như là các bạn có nửa không á. So thì 100% có những từ như là absolutely, definitely yes, there's no doubt about it, by all means yes. Các bạn nhớ từ doubt này chữ B câm nha, đọc là doubt. Rồi sure thing, chữ S học âm sờ nặng nha mọi người. Sure thing, mostly yes, is almost true for me. Well, it's true in most cases. Yes, but to a certain extent. Cái chữ này các bạn hãy đọc là certain hoặc là certain, các bạn nút chữ T để giúp mình cũng được. Thành certain đó mọi người. Yes, but to a certain extent. Probably yes, most likely yes. Rồi 50-50 nè, I'm on the fence. Tôi nằm trên cái hàng rào, có nghĩa là các bạn ngồi trên cái hàng rào, các bạn sẽ bị ngựa tới ngựa lui, bởi vì cái hàng rào rất là bé. Cho nên khi các bạn nói I'm on the fence có nghĩa là kiểu tôi 50-50 đồng ý với nó ha. Ok. So, rồi, next one, còn một cách approach nào khác ha. Thì đó là các bạn có thể nói là it's quite hard to tell. Thì well, it's quite hard to tell có nghĩa là khá là khó nói. Cái việc mà khá là khó nói này thì nó cũng tùy vào câu hỏi. Đôi khi là nếu mà câu hỏi về phát sự thật đó mọi người, thì mọi người đừng có dùng cái câu này nha. For example, like so are you Vietnamese person? Nếu bạn nói it's quite hard to tell thì có nghĩa là kiểu như các bạn không biết mình quốc tịch gì, hay là thậm chí các bạn là người Việt Nam nhưng các bạn từ chối nó quốc tịch đó, thì các bạn nói là it's quite hard to tell, for example. Hoặc là I can't tell if it's a yes or no. Well, it's hard to say. Right. Thì trong những câu này 50-50 là dùng cho những cái trường hợp là các bạn đưa opinion là nhiều hơn là đưa ra fact. Nếu các bạn đưa một câu hỏi về fact, về sự thật, mà các bạn dùng những cái câu này nè, thì nó lại mang một cái nghĩa là kiểu mình không chấp nhận được sự thật đó, mình không biết nữa, kiểu kiểu như vậy. Alright. Rồi 20-40% là mostly no, it's almost false for me. Well, it's not true in most cases. No, but to a certain extent. Probably not, hoặc là probably no, most likely no. Còn 0% hoàn toàn không là absolutely no, definitely no. Ba âm thôi, def, not và ly. Cái chữ y ở giữa đây mình bỏ ha. I must say no to this. By all means no, not at all, not a bit of it. Nếu các bạn nối âm qua được thì tốt ha. A bit of it. Okay, not a bit of it. Not in the slightest. Alright. Thì những cái này ví dụ mình hỏi các bạn là do you like traveling? Nếu các bạn kiểu hầu như cũng có, you say it's almost true for me. Okay, hoặc là yes but to a certain extent. Well, probably yes. Rồi, còn nếu mình hỏi là do you like sweet, các bạn không thích chút xíu nào hết, các bạn nói not in the slightest. Không một chút xíu nào hết nha. Ok, rồi sau đó mình sẽ đến những câu hỏi về like và dislike. Thì những câu hỏi like dislike này các bạn có những cái cấu trúc bên trái và các cấu trúc bên phải ở đây ha. Thì các cấu trúc bên trái các bạn sẽ dùng cho cái trường hợp là mình thích một thứ gì đó. Các bạn sẽ dùng là I like. Bây giờ ví dụ mình dùng một từ duy nhất là từ ice cream đi, thì mình say I like ice cream. I'm into ice cream. I take a great interest in ice cream. I'm interested in ice cream. Nghe nó hơi weird. You see what actually is okay. Well, I'm fond of ice cream. I'm keen on ice cream. I'm a big fan of ice cream. Cũng hơi nghe hơi weird, hơi kỳ xíu ha. Well, I have an insatiable desire for insatiable. Right. Cái chữ satiable thì cái chữ ti ở đây nè,
Các bạn người sẽ bắt âm là âm sờ nha. Insatiable desire for, có nghĩa là tôi có một cái nguồn cái sự yêu thích mà không bao giờ thỏa mãn được đối với cái gì đó. I'm enthralled, âm o nha, I'm enthralled, và đây là ed. I'm enthralled by ice cream, I'm intrigued by ice cream. But actually thì thường cái I'm enthralled, intrigued by này á, nó hay đến một cái về một cái sự vật nào đó, cái sự việc nào đó, hơn là một cái thứ đồ vật nha. Ví dụ như là I'm enthralled by football, I'm enthralled by hanging out with you, hoặc là I'm intrigued by the idea of going to the supermarket at the moment, for example. Ok, rồi, còn dislike thì mình có I dislike, I can't stand. Cái từ can't này nếu mà các bạn thấy là bọn Mỹ nó hay có hai kiểu phát âm ha. Một là từ nó cứ đọc là can, nó phát âm rất là mạnh lên, nó nhấn rất mạnh cái chữ này để hiện là nó không. Còn cái loại thứ hai là nó đọc thành gần như chữ can, I can stand là tôi có thể chịu đựng được, còn I can't stand là tôi không chịu được. I can swim, I can swim là tôi bơi được, I can't swim tôi không bơi được. Các bạn sẽ không nghe được cái thở khúc cuối đâu. Rồi, I abhor, I detest, I find cái gì đó uninteresting hoặc là boring hoặc là tedious for me. Ví dụ, I find this movie boring for me, hoặc là this movie doesn't pique my interest. Cái bộ phim đó không gây hứng thú gì cho tôi hết. Hoặc là this dish, món ăn này, this dish really disgusts me, nó làm cho tôi cảm thấy kinh tởm. Hoặc là this dish is disgusting. Rồi hoặc là something is not my cup of tea, có nghĩa là tôi không thích điều đó ha. Hoặc là I loathe, cái từ này đọc là loathe, đọc là L O A T H N, thì phát âm là load, y chang như là cái từ mà tại hàng á mọi người, L O A D, phát âm y chang, I load. Right. So for example, I load this job, tôi cực kỳ ghét cái job này. Alright. Thì đây là những từ cho like và dislike. Thì chủ đề chính bữa nay đó chính là đưa câu trả lời gián tiếp. Thì lúc mà mọi người đưa câu trả lời gián tiếp á, mọi người sẽ có những cái câu rào mở đầu, nghĩa là mọi người chưa trực tiếp nhảy vào trong câu hỏi đâu, câu trả lời đâu, thì mọi người sẽ có một số cái cách để mọi người mở miệng ra mình nói là kiểu như là để mình câu ít thời gian để mình đưa cho người ta, cho mình một ít thời gian suy nghĩ mọi người. Ví dụ, well, that's such an interesting question. Đó thực sự là một câu hỏi thú vị ha. That's a tough question. Đó là một câu hỏi khó. Well, let me think a bit of it. Well, let me think a bit of it. Nói nốt âm qua được thì tốt nha. Think a bit of it. 3 chỗ. Let me think a bit of it. Alright. I'm not much experienced in this matter. Tôi không có quá nhiều kinh nghiệm trong vấn đề này. I'm not much experienced in this matter, but I'll give it a try. I've no idea about this. I have no idea about this. Thì thông thường mình hay đọc phát âm là I've, có nghĩa là I không phải VE mọi người. I've no idea about this, but I guess that, right. Rồi, sau khi mọi người rào mở đầu cho người ta rồi, mọi người có thể đưa ra câu trả lời gián tiếp. Thì thứ nhất là có nhiều lựa chọn nhưng mọi người chọn một thôi. Thì mọi người thay vì đưa thẳng trực tiếp cái số 1 ra, một cái lựa chọn của mọi người ra, một cái câu trả lời ra, thì mọi người nó có nhiều, nhưng tôi chọn một. Well, bây giờ ví dụ nha. Người ta hỏi là bạn thích đi du lịch những quốc gia nào? You can say there are various countries that I would like to go to, but the one that comes to my mind first is the US. Hoặc là một danh từ đứng trước ha, ví dụ một câu hỏi như là kiểu có bao nhiêu loại festival quốc gia bạn? How many kinds of festivals in your country? The festivals in my country come in various types. Thì trường hợp này từ come là mọi sẽ không chia thêm s ha, bởi vì festival số nhiều. Festivals in my country come in various types, but the most outstanding one is state holidays. Alright. Rồi, hoặc là đôi khi mình có thể đưa ra một số cái opinion, cái ý kiến của mình về một vấn đề nào đó. So ví dụ như người ta hỏi là what do you think about brain drain? Bạn nghĩ sao về cái việc chảy máu chất xám ha? There are a huge number of aspects to consider, but the one that truly intrigues me is cái chữ intrigue này là âm g u e nha mọi người, đừng có bao giờ bạn nào đọc intrigue nha, không có, chỉ là intrigue, có âm g nhẹ khúc cuối, từ đó các bạn bỏ âm g không được, các bạn đọc intrigue cũng được, intrigue đủ rồi. Sau đó thêm s vào thời là intrigues, but the one that truly intrigues me is, okay, so vậy thì khi nói về brain drain ha, mọi người dùng câu trả lời này bằng cách là
There are a huge number of aspects to consider, but the one that truly intrigues me is um, the lack, sorry, the loss of talented people. Well, rồi thì ngoài ra còn có thể cách là đưa ví dụ nữa ha. Thì đôi khi các bạn không thể trả lời một vấn đề, các bạn không thể giải thích được một vấn đề bởi vì các bạn thiếu đi những cái sự gọi là critical thinking, cái tư duy biện luận ha. Hoặc đôi khi các bạn thiếu đi những cái hiểu biết về một vấn đề đó, nhưng mà các bạn chỉ biết được là ví dụ là như vậy á, thì các bạn nói là well it's hard to explain this matter, hoặc là well it's hard to dissect this matter. Dissect, ok, dissect chứ mình sẽ không đọc là dissect nha, dissect this matter. But I can give an example. Ví dụ như là kiểu khi các bạn được đặt câu hỏi về cái so do you think that it is important to teach children how to use money? Okay, so you can say, well, it's hard to explain this matter, but I can give an example. For example, if we give them some money to buy a good toy for themselves, they can ask us for more next time. And this will bring something not good for the budget of the parents. For example, ví dụ vậy ha. Thì đó là mọi người chỉ cần đưa ra ví dụ thôi, chứ mà không nhất thiết là cứ phải là giải thích vấn đề đó rồi mới đưa ví dụ. Ok, một cách cấu trúc khác có thể đưa ví dụ là all I can offer here is some examples only. All I can offer here is some examples only. Ok, mọi thứ mà tôi có thể đưa ra chỉ là một vài ví dụ thôi. So you can say, ví dụ như là khi ta hỏi mình một câu, ví dụ đi phỏng vấn đi, người hỏi mình một câu là so are you an organized person? Bạn có phải là một người kiểu ngăn nắp không? Well, it's hard to say, but all I can offer here is some examples only. Okay, for example, I remember a time when I was assigned so many kinds of tasks by my boss, and I did it. I did everything in just about 1 week, and I completed almost everything because I organized my schedule quite properly, so I had time to complete them all. Thì đó mọi người đưa ra một ví dụ cho cái việc mọi người có organized hay không ha. Rồi, cái ẩn dụ này là cái cuối cùng là cái metaphor. Cái ẩn dụ có nghĩa là mọi người sẽ dùng một cái hình ảnh khác để mọi người nói về cái vấn đề này. Thì ví dụ như là khi mà các bạn không muốn trả lời trực tiếp đó, người ta có thể hỏi các bạn là chúng ta nên cho tiền người nghèo không, cho những tiền những người vô gia cư không, hay là người nghèo không. Mình sẽ nói là kiểu như là chúng ta thấy một người đang đói bụng thì chúng ta cho người ta một cái cần câu và dạy ra cách câu cá thì tốt hơn là cho người ta một con cá người ta ăn, rồi lần sau này người ta sẽ quay lại mình và người ta lại yêu cầu mình cho thêm một con cá nữa, ví dụ như vậy ha. Đây là cái metaphor. You can say, let's say if we see a hungry man, we should give him a fishing rod for him to fish himself, and we shouldn't give him the fish, or the next time he will come back to us and ask for another fish. Đó là let's say. So the same thing is true for, có nghĩa là điều tương tự cũng đúng với, ví dụ một câu hỏi khác đi, người ta sẽ hỏi là kiểu bạn có nghĩ rằng cái việc mà đưa ra cái việc mà kiểu là một cái người quyết đoán nó tốt cho cuộc sống không? You can say, do you think that being decisive is a good thing in life? Thì mình nói là kiểu well, I don't think it's good. I don't really think it's so good. And the same thing is true for making decision when you okay. So for example, when you are going to buy something at a supermarket, okay, when you're too decisive in this case, it's gonna be very, very easy for you just to pick one thing and let's go to the cashier and check out and get home and something. Cái này nó khá giống cái example ha. Thì đôi khi có thể dùng lẫn nhau cũng được, it's okay. Nhưng mà mình thấy cái cấu trúc là let's say á, là cái cấu trúc mà người ta dùng khá là nhiều ha. Và đôi khi let's say cũng có thể dùng được trong cái phần example luôn á mọi người. Ví dụ như là example có thể dùng từ let's say. Mình cho ví dụ nha. Tức là so, do you love animals? You can say, well, I love all kinds of animals. Let's say
If I see a stray cat or dog on the street, I really, really have the desire to pick them up, bring them back home, and raise them, keep them home as a pet. So, for example, thì đó là cái cấu trúc mà của let's say. Vậy thì mọi người có thể kết hợp hai cấu trúc trên đây ha. Đó là cấu trúc của cái phần này mở đầu và cấu trúc của phần trả lời gián tiếp. Bây giờ mình cho ví dụ ha. Ví dụ bây giờ nó là kiểu well, you say, what kinds of subjects are you interested in at school? Bạn thích cái môn học nào ở trường? You say, well, let me think a bit of it. There are various subjects that I am really interested in the school, but the one that comes to my mind first is mathematics. Thay vì các bạn người ta hỏi câu đó, các bạn trả lời trực tiếp luôn, các bạn nói là well, it must be mathematics. Okay, right. Thì đây cái cách trả lời gián tiếp này không có nghĩa là chỉ là các bạn lúc nào các bạn cũng nên xài ha. Các bạn chỉ nên xài trong trường hợp mà kiểu mình muốn câu thời gian ấy, để mình có thể là suy nghĩ đến một idea nào đó, hoặc là thực sự là các bạn biết là nó có nhiều khía cạnh nhưng các bạn chỉ có thể bóc một cái khía cạnh thôi, hoặc là các bạn không giải thích được vấn đề nào đó thì các bạn đưa vòng vòng cách đi ví dụ, hoặc là các bạn đưa ứng dụng ra. Thì nếu như các bạn không muốn cho người ta kiểu như là người ta biết được vấn đề trực tiếp, nếu người ta đủ thông minh thì người ta sẽ hiểu được ý của các bạn để đưa cái metaphor. Okay, that's it.